đầu tiên và nên xin được gửi đến quý vị là một sáng tác của nhạc sĩ Bảo Thạch nằm trong mini album mới nhất mới vừa được phát hành của Khải My có tên là Mưa Rơi Vào Phòng. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Xin cảm ơn rất nhiều.